quân của Đức cam kết viện trợ quân sự mới cho Ukraine trong chuyến đi hiếm hoi tới Kyiv. Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã công bố viện trợ quân sự mới cho Ukraine trong chuyến thăm hiếm hoi vào thứ Hai mà ông cho biết đã gửi một thông điệp tới Tổng thống Nga Vladimir Putin rằng Berlin sẽ sát cánh cùng Kyiv miễn là cần thiết trong cuộc chiến. Chuyến thăm đầu tiên của ông tới Kyiv kể từ những tháng đầu của cuộc xâm lược năm 2022 của Nga, diễn ra trước khi Donald Trump trở lại Nhà Trắng và vài tuần sau khi liên minh cầm quyền của Scholz tại Berlin sụp đổ, đe dọa tương lai của ông với tư cách là thủ tướng. Sự biến động chính trị ở Đức, nền kinh tế lớn nhất châu Âu, làm tăng thêm cảm giác bất ổn ngày càng gia tăng ở Ukraine, với việc quân đội Nga tiến nhanh hơn bao giờ hết ở phía đông. Không rõ các đối tác châu Âu của Kyiv có thể tăng cường hỗ trợ cho Ukraine đến mức nào nếu Trump cắt giảm viện trợ từ Hoa Kỳ, đồng minh hùng mạnh nhất của nước này. Thông điệp của tôi từ Kyiv gửi Putin: chúng ta sẽ ở lại lâu dài. Sự ủng hộ của chúng tôi dành cho Ukraine sẽ không dao động. Chúng tôi sẽ sát cánh cùng người dân Ukraine, miễn là cần thiết, Scholz viết trên X. Scholz đã sử dụng chuyến đi để công bố các đợt giao thiết bị tiếp theo trị giá 650 triệu euro sẽ được giao trong tháng này. Gói hàng bao gồm các hệ thống phòng không IRIS-T, xe tăng Leopard 1 và máy bay không người lái vũ trang. Một phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng cho biết, Scholz và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có cuộc hội đàm tại Kyiv và xem xét các máy bay không người lái do các công ty Ukraine và Đức sản xuất tại một địa điểm không được tiết lộ. Họ cũng đã đến thăm một bệnh viện và nói chuyện với những người lính bị thương và nhân viên y tế. Trong khi ca ngợi Đức là nhà cung cấp vũ khí lớn thứ hai của Ukraine sau Hoa Kỳ, Scholz đã nhiều lần từ chối gửi tên lửa hành trình Toru tới Ukraine, vì lo ngại điều này có thể kéo đất nước của ông vào một cuộc xung đột trực tiếp với Nga. Zelensky phát biểu tại một cuộc họp báo chung với Scholz rằng Ukraine cần nhiều hệ thống phòng không hơn để bảo vệ 20 địa điểm đặc biệt. Chúng tôi đang nỗ lực để có tiếng nói chung hơn về vấn đề Toru, ông nói. Scholz cũng đã bị chỉ trích từ các đồng minh, bao gồm cả chính Zelensky, vì đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin vào tháng 11 lần đầu tiên sau gần 2 năm, mà những người chỉ trích coi là một nỗ lực để đạt được lợi ích chính trị trong nước. Ông đã bảo vệ cuộc gọi của mình với Putin tại cuộc họp báo hôm thứ Hai, nói rằng ông đã sử dụng cuộc trò chuyện để nói với nhà lãnh đạo Nga chấm dứt cuộc xâm lược và rút quân, và rằng Ukraine có quyền là một quốc gia độc lập có chủ quyền. Chính phủ của Zelensky đang thúc giục NATO mời Ukraine trong một cuộc họp tại Brussels vào tuần này để tham gia liên minh quân sự do Hoa Kỳ lãnh đạo, mặc dù một số đồng minh vẫn phản đối mạnh mẽ. Vấn đề bầu cử Đức. Ukraine đang định hình là một vấn đề lớn trong chiến dịch vận động tranh cử cho cuộc bầu cử bất thường của Đức vào tháng 2. Friedrich Merz, nhà lãnh đạo phe đối lập bảo thủ đang trên đường lật đổ Scholz, đã nói rằng Đức nên gửi tên lửa Toru. Roderick Kayset từ đảng Dân Chủ Thiên Chúa giáo bảo thủ, CDU, cáo buộc Scholz vận động tranh cử trên lưng người dân Ukraine và đồng thời nuôi dưỡng câu chuyện sợ hãi về Nga. Ông ấy ngày càng cô lập Đức và gây nguy hiểm cho an ninh của chúng ta, ông nói với tờ báo Oxford Angemin. Quân đội Moscow đã chiếm giữ từng ngôi làng ở phía đông Ukraine, tiến tới chiếm toàn bộ khu vực công nghiệp Donbass, trong khi các cuộc không kích của Nga vẫn tiếp tục nhắm vào mạng lưới năng lượng đang gặp khó khăn của Ukraine khi mùa đông đang đến. Vào tháng 11, chính quyền Biden sắp mãn nhiệm đã cấp phép cho Ukraine sử dụng tên lửa phương Tây để tấn công sâu hơn vào lãnh thổ Nga. Moscow đã đáp trả bằng cách tấn công Ukraine bằng một tên lửa đạn đạo tầm trung mới và đe dọa sẽ tấn công các địa điểm của chính phủ ở Kyiv. Ukraine từ lâu đã yêu cầu Moscow rút toàn bộ quân khỏi lãnh thổ của mình. Họ cũng muốn phương Tây đảm bảo an ninh tương đương với tư cách thành viên NATO để ngăn chặn Nga tấn công trở lại. Moscow, quốc gia kiểm soát gần 1/5 lãnh thổ Ukraine, yêu cầu công nhận việc sáp nhập lãnh thổ Ukraine và duy trì sự trung lập vĩnh viễn đối với Ukraine. Tuần trước, Zelensky đã đưa ra ý tưởng về việc Ukraine được cấp tư cách thành viên NATO ngay cả khi Nga chiếm đóng một số vùng lãnh thổ đã chiếm được, điều mà ông cho biết có thể chấm dứt giai đoạn nóng ghê của cuộc chiến. Vào Chủ nhật, ông đã làm rõ rằng bất kỳ lời mời nào gia nhập NATO phải mở rộng đến toàn bộ lãnh thổ Ukraine, ngay cả khi thỏa thuận phòng thủ tập thể của liên minh có thể không hoạt động ở các khu vực do lực lượng Nga chiếm đóng. $1,9496